bà, tôi là kẻ từ một miền xa xôi lắm, đạp xương hàng gió tuyết trở về đây để kể cho bà nghe một câu chuyện. Chuyện ban đầu của một người con gái, chuyện thương đau của một kẻ đăng trần. Đêm qua tôi có về ngang nơi họ hẹn cô, thì mới hay cô gái đã sang sông. Bà ơi, tôi sẽ ra đi để đưa tiếng mùa thu vào trong một giấc mơ buồn ba. Rồi một chiều nào có dừng chân nơi quán lạ, xin bà hãy dành lại phút giây hoài niệm kẻ đăng trần. Trời có đồng như loài chim buồn lạc lắm giữa đêm sương. Bà ơi, nếu một phút giây nào mà còn chẳng nhớ thương đến một kẻ đã cùng bà hẹn ước, thì xin bà hãy quay về nơi kỷ niệm và khóc cho nhau và giọt lệ ban đầu. Bà thề hẹn buổi chia ly, thì giấc mơ xưa cùng không còn gì nữa khi độ tận hồn đang nồng nực phía loạn phòng. Bà đã bình yên mắt áo theo chồng, bà đã tận hưởng một cuộc đời bỏ lại bên đường dài kỷ niệm đơn sơ. Tôi đến đây để chúc tụng cho bà đêm hôn lễ được vô vàn hạnh phúc, và hãy quên đi những gì đêm gặp gỡ, cho rằng trời xa không bờ nhớ mộng sông hồ. Bà ơi, dù muốn dù không thì bà cũng trở thành là vợ của người ta, còn tôi chỉ là kẻ đứng bên lề hạnh phúc, có tiếng thương cùng đành xa biệt mong quy đà tàn cuộc giữa cánh sương. Thì thôi đường bà bình yên trong cuộc sống bên chồng và bên những đứa con sinh. Còn tôi với cuộc đời không định hướng, bụi sông hồ sẽ vùi lấp bước chân quang.